Hello mọi người, hôm nay Diễm chia sẻ cách làm bánh pizza tại nhà nha. Thì làm bánh pizza mình chỉ cần lưu ý một vài điều thì mình làm ra được cái bánh ngon hơn ngoài tiệm bán nhiều. Cách pha bột này cũng rất là đơn giản và cái bánh này mình có thể ăn chay cũng được mà ăn mặn cũng được nữa. Thì bây giờ mời mọi người cùng vô bếp làm bánh pizza với Diễm nha. Đầu tiên Diễm đi giới thiệu về bột. Thì ở đây Diễm có cái bao bột này, nó có ghi trên đây là mình làm được bánh pizza luôn đó. Thì protein của nó là 12g. Thì Diễm thấy là nếu mà mình thích ăn cái đế bánh mà nó dai và nó giòn thì mình dùng bột protein cao. Còn nếu mà mình thích ăn kiểu như nó giòn, nó xốp thì mình dùng bột protein thấp, ví dụ như bột mì đa dụng. Diễm làm bằng cái bột này thì ra cái bánh nó vừa dai mà nó cũng giòn lắm nha. Mình sẽ cân vô 500g. Diễm cho vô đây 1 muỗng cà phê muối. Mình dùng cái phới lòng đó, mình trộn cho muối nó thật là đều với bột. Rồi bây giờ mình đi chuẩn bị nước để mình pha bột. Thì nước để pha bột mình sử dụng nước thật là lạnh nha. Diễm sẽ cân vô đây là 360g. Tại vì Diễm xài cái bột này thì cái protein nó cao còn nếu mình dùng bột mì đa dụng thì mình cân khoảng 350g. Thì nếu tính ml thì nó khoảng cỡ từ 370 tới 380ml nha. Tiếp theo là men. Thì men Diễm có lưu ý như vậy thì mình sẽ cho 1/4 muỗng cà phê men. Mình không có nên cho nhiều nha. Vì nho nhiều mình ủ ở ngoài thời gian lâu thì men nó sẽ bị lên, nó có mùi Cái này Diễm cân thử thì tại vì nó nhẹ quá nên cân nó không có nhảy lên luôn. Nhưng nếu mà cân mình chính xác hơn nữa thì là khoảng 1g ha. Diễm cho cái men này vào trong cái nước lạnh luôn. Và mình khuấy cho cái men nó tan thật là đều vô trong nước Tại vì cái bột này mình không có cần nhồi gì hết nên là mình nên khuấy cho men nó tan đều thì nó sẽ thấm đều vô bột. Sau đó mình cho hết cái lượng nước men này vào trong bột. Mình dùng cái cây trộn bột hoặc là Diễm dùng cái cây này nó cứng hơn tí xíu thì dễ quậy hơn Mình trộn lên cho thật là đều. Chỉ cần mình thấy là bột nó thấm hết nước được là được không có cần phải mịn gì hết. Thì Diễm trộn cái này khoảng cỡ chừng từ 3 tới 4 phút thôi. Mình thấy nó thấm đều như vậy nè, không còn thấy bột khô. Thì mình sẽ dùng cái màng bọc thực phẩm mình bọc lại cho kín. Và mình sẽ để ở trong nhà bếp mình luôn nha. Thì mình để từ 8 cho tới 24 tiếng nhiệt độ tốt nhất là từ 21 tới 25 độ C. Hoặc là mình thấy khi mà mình thấy bột nó nổi lên thật là to hơn gấp đôi và có những cái bột khí. Thì cái này là bột Diễm để sau 12 tiếng nè. Nhiệt độ nhà Diễm là 23 độ C thì nó đã nở lên được như thế này. Thì bây giờ mình mới lấy bột ra, mình cho dầu vào. Thì Diễm cho vô 1 muỗng canh dầu ô liu. Sau đó mình dùng cái cây trộn bột đó, mình sẽ trộn cho cái dầu ô liu này nó thật là đều với cái bột luôn. Thì lúc đầu có thể là nó hơi giống như nó không có được kết dính với nhau nhưng mà mình cứ xới, mình trộn từ ngoài vô trong thì khoảng cỡ chừng 5 phút là cái bột này nó sẽ đều lại và nó nhão, nó ướt lại, nó không có còn bị tách ra nữa. Như vậy là được. Thì bây giờ mình sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm mình bọc lại và mình cất vô trong tủ lạnh nha. Thì cái này mình có thể cất được trong tủ lạnh tới 6 ngày luôn đó. Ngon nhất là sau 1 ngày mình lấy ra mình làm 3-4 ngày cũng rất là ngon. Cái bột này thì tiện lắm ha. Bây giờ Diễm đi làm cái sốt cà chua. Thì sốt cà chua Diễm mua cái cà chua hộp này nè, mình để đó thì một hộp nó khoảng cỡ 400g Trong cái hộp cà chua này để Diễm khui ra thử thì nó vừa có cái cà chua nghiền mà nó có cà chua nguyên trái như vậy luôn. Tiện lắm, mình lấy ra mình xay là mình làm được liền ha. Thì bây giờ mình sẽ cho ra một cái đồ để mình xay. Thì Diễm sẽ Diễm nêm vô đây 1/2 cho tới 1 muỗng cà phê muối, tùy mình thích là ăn đậm đà hay ăn nhạt ha. Và nêm khoảng từ 1,5 cho tới 2 muỗng cà phê đường. Diễm cho vô 1 muỗng canh dầu ô liu. Và ở đây là 2 tép tỏi. Nếu mà mình ăn chay mình không ăn tỏi đó thì mình không cần cho cũng được ha. Rồi mình dùng cái đồ xay cầm tay mình xay hoặc là mình cho vô máy sinh tố mình xay cũng được. Mình thích nhuyễn mịn thì mình xay lâu Diễm xay nó ra như vậy. Đây là cái thao bột Diễm cho vô trong tủ lạnh được 1 ngày rồi nè. Cái này là Diễm làm gấp đôi công thức tại hôm nay nhà có khách tới chơi đó, sẵn Diễm làm luôn. Bột sau khi để tủ lạnh thì nó sẽ dẻo và nó hơi dính tay tí xíu. Mình lấy một cái khuôn to mình phủ một lớp bột áo thật là dày vô khuôn để mình chia bột mình cho bột vô đây mình ủ. Mình cũng phủ một lớp bột áo lên trên cái mặt phẳng luôn.
Bây giờ mình đổ cái khối bột ra để mình nhồi lại tí xíu. Thì mình sẽ xếp giống như là mình xếp từ cái ngoài vô trong ngay chính giữa của cái khối bột vậy đó. Mình làm như vậy khoảng cỡ từ 15 tới 20 lần Diễm để nguyên cái thời gian video Diễm ship bột luôn. Thì bột này tiện lắm thường Diễm làm vậy cái Diễm để trong tủ lạnh rồi thí dụ như mình thích ăn thì mình lấy ra để mình để cái cục bột nhồi sẵn như vậy được tới 6 ngày luôn ha. Và cái bột này ăn rất là dễ tiêu, tại vì protein trong bột nó có thời gian lâu nó giãn nở nên mình ăn mình không có bị đầy hơi khó chịu như bột mình mua bên ngoài. Mình chia cái cục bột ra, nếu mà bột 500g thì mình chia được 4 bánh Diễm thấy như vậy rất là vừa. Thì mỗi cục bột khoảng cỡ từ 200 tới 250g. Mình thoa bột áo lên tay nha, tại cái bột này nó hơi dính. Đó, rồi mình làm như Diễm nè, mình đập mình kéo tí xíu, mình xe cái viên bột lại cho nó tròn. Nếu mà dính tay thì mình thoa bột áo ha. Mình làm vài lần như vậy đó, rồi mình dùng hai tay mình xe cái cục bột. Nếu mình thích mình cũng có thể pha 1 kg bột mình để sẵn trong tủ lạnh như vậy khi nào ăn thì mình lấy cái phần mình ăn ra thôi. Bột còn lại thì mình cứ cất trong tủ lạnh được tới 6 ngày luôn. Diễm sẽ phủ lên một cái lớp bột áo nữa lên trên đều hết những cái viên bột này nha, để tí xíu nữa mình lấy ra cho nó dễ dàng. Sau đó thì mình sẽ lấy một cái khăn mình đậy lại và mình ủ bột cho nó nở gấp đôi. Thì nhiệt độ nhà mình có thể từ 45 cho tới 120 phút. Diễm thấy khoảng 1 tiếng là mình lấy ra mình làm cũng ngon rồi. Ở đây Diễm có cái cục đá để nướng pizza nè. Nếu không có thì mình dùng cái dĩ nướng không cũng được ha. Diễm cũng đã thử nướng với cái dĩ nướng không cũng rất là ngon. Quan trọng là mình phải để cho cái dĩ nướng hoặc là cái cục đế bánh pizza này nè vô cái lò mình nướng trước cho nó thật là nóng. Mình bật lò lên mình sẽ để cho 2 lửa trên và dưới luôn nha. Thì cái lò nhà Diễm nó có cái chức năng nướng bánh pizza, nhưng mà Diễm muốn để cái chức năng nướng bình thường cho ai cũng làm được. Thì mình làm nóng cái nhiệt độ là 285 độ C, hoặc là nếu mà nhà mình cái lò nào mà cái nhiệt cao nhất thì mình bật. Nhà Diễm tới cái lò bật được tới 300 độ C lận, nhưng mà Diễm lấy 285 độ là nướng vừa rồi. Về phô mai thì ở đây Diễm có cái phô mai mozzarella và cái này là phô mai parmesan nè. Hai cái phô mai này là đặc trưng của pizza luôn mình cho vô thì cái bánh của mình rất là ngon. Hoặc là nếu ở nhà mình có phô mai nguyên khối thì mình cũng có thể tự lấy ra mình bào. Diễm thấy nhiều khi mình tự bào lại ngon hơn là mình mua người ta bào sẵn ha. Và mình làm cái pizza mà cơ bản nhất thì mình nên có cái lá quế ý này nè, rất là thơm ha. Bây giờ mình đi nướng bánh nha. Thì Diễm chuẩn bị một cái tờ giấy nướng bánh, mình cắt sao cho nó vừa với cái pizza, cái kích thước mà mình muốn đó. Mình lấy cái cục bột ra ha, bột thì nó mềm lắm, như vậy mình cứ kéo, mình thả nó xuống. Diễm thì không có khéo cái tạo hình này lắm. Mình kéo cho nó giãn giãn ra rồi mình để xuống cái mặt giấy nướng đó, rồi mình dùng tay mình kéo ra cho cái bột nó mỏng đó. Độ dày của bột thì nó khoảng cỡ từ 1 cm là được nha. Cái bột này nó mỏng, nó ngon lắm. Mình nhớ là mình đừng có lấy cây cán bột mình cán ha, tại vì cây cán bột cán sẽ làm mất hết mấy cái bọt khí, thì cái pizza mình nướng xong nó giống như bị chai đó. Thì đây là cái bánh mà pizza rất là cơ bản nè. Diễm cho cái sốt cà chua lên, sau đó mình sẽ cho phô mai mozzarella. Tiếp theo mình cho vài cái lá quế ý vào. Và mình rắc cái phô mai parmesan lên nữa nha. Mình thích nhiều thì mình cho nhiều thôi. Cái sốt cà chua này thì Diễm làm nó vừa ăn lắm rồi, nên mình không có cần phải thêm gia vị gì nữa. Mình lấy một cái tấm thớt gỗ đó. Đó, mình lấy cái miếng bánh lên. Mình cầm như vậy thì mình cho vô lò rất là dễ. Mở cửa lò ra đó thì mình hất nó vô nhẹ tay liền thì nó nằm gọn trên cái dĩ nướng ha. Và mình sẽ nướng cái bánh này từ 6 tới 7 phút. Thì cái bột bánh là khoảng cỡ 220g mình nướng sao mình thấy cái đế bánh nó vàng đều là được. Và mình lưu ý là cái cục đá nướng hoặc là cái vỉ nướng mình thấy thiệt là nóng thì cái bánh của mình nó sẽ phồng lên và nó giòn, nó ngon. Đó, Diễm lấy ra, vừa lấy ra thì nó mềm tí xíu, nhưng mà đợi khoảng 1 phút là bắt đầu cái bột nó săn lại, nó cứng, nó giòn. Cái đế bánh nó rất là mỏng luôn và thơm nữa, ngon lắm luôn. Và cái pizza này cái bột mình ăn rất là dễ tiêu không có bị đầy hơi khó chịu như là pizza mình mua ở ngoài.
Bây giờ Diễm đi làm thêm tiếp một cái pizza nữa. Cái này là cho anh nhỏ nhà Diễm là ảnh ăn thì ảnh thích có thịt hơn, thì Diễm cho thịt xông khói đó. Thì mình cũng cho phô mai, mình rắc phô mai parmesan lên, rồi mình cho thịt xông khói. Rồi Diễm cho thêm tí củ hành tím á, vô cho cái bánh của mình nó thơm hơn, cho có tí rau. Rồi mình cũng cho vô lò mình nướng từ 6 tới 7 phút luôn. Vậy là mình xong. Bánh giòn ngon ha, tùy mình thích ha. Cái này mình cũng có thể cho hải sản, mình cho tôm, rồi mình cho mực, mình cho thịt gà hay là thịt bò. Ở đây là cái rau xà lách rockets này, ở đây nó gọi là rau rucola, thì mình ăn cái vị nó đắng đắng á. Cái rau này ăn cũng rất là mát ha. Mình cho thêm vào á, thì làm cho cái bánh của mình á, nếu mình thích ăn có rau cải thì nó ngon hơn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh pizza làm tại nhà rồi, không có khó và làm rất là đơn giản. Diễm chúc mọi người có được những chiếc bánh thật là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.